Hello, xin chào mọi người. Vinh đã tới Hải Phòng rồi đây, thành phố hoa phượng đỏ. Và ngày hôm nay thì Vinh và Liz hứa là sẽ đi ăn sập Hải Phòng luôn. Đúng rồi, và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với món gì trước hả anh? Anh Vinh tới Hải Phòng mà anh Vinh sẽ ăn cái món Vinh yêu thích nhất tại đây, đó là món bánh đa cua. Bánh đa cua? Thế bây giờ mình còn chờ gì nữa, vào ăn luôn. Đây nha, mình đi vào hẻm 195 đường Cầu Đất. Bánh đa cua ở đây có gì đặc biệt thì các bạn sẽ được thưởng thức sắp tới đây ngay thôi. Cái phong cách ăn rất là hẻm, rất là đường phố. Nhưng mà mọi người dòm cái cách mà bày biện ra đồ ăn trông rất là đẹp mắt, hấp dẫn, nhìn là muốn ăn liền. Đúng rồi. Em tại vì là kiểu em ít đi xuống Hải Phòng ấy, cho nên là em không biết mấy cái món này đâu. Đây là đúng là rất là nhiều những cái lần đầu tiên luôn đấy. Tại vì thường là khi mà đến với cả Hải Phòng thì toàn là cứ đi chấp nhoáng ấy, nên là không có nhiều cơ hội được đi ăn những cái món mà đặc sản của cái bát đấy của anh nhá. Của anh. Đây mọi người xem, hấp dẫn. Đây là chả cá em hả? Vâng, là chả cá. Còn đây là chả lá lốt. Chả lá lốt. Chả lá lốt rồi bề bề. Bề bề trong miền Nam mình gọi là tôm tích đó. Dạ. Còn đây là thịt cua bể. Một cái bát mà đầy đủ các cái món ăn kèm. Nhìn rất là chất lượng. Wow, 40.000 mà được ăn một cái tô đầy đủ như này. Đồ ăn chất lượng bên trong. Anh Vinh thích cái con bề bề này nhất nè, bởi vì bánh đa cua thì mọi người biết ở trong miền Nam cũng có, nhưng mà để mà có bề bề thì chỉ có ở Hải Phòng là có cái con này. Em cũng rất thích ăn con bề bề. Cho nên là anh Vinh kêu thêm một cái chén bề bề riêng ở ngoài ăn thêm. Ăn cho đã hơn. Đây mọi người có thể ăn với lại bánh quẩy nữa. Một cái bát mình tưởng là nó nhỏ nhá, nhưng mà thật ra là nó đầy ắp, ở trong toàn là thức ăn không. Cảm ơn em. Kêu thêm bề bề nha. Một bát thêm vậy là tính bao nhiêu không? Bát đấy là 50 anh ạ. 50.000. Đó. Bề bề này còn có trứng luôn nè. Tôm tích mà có trứng bên trong luôn. Mình ăn luôn đi, còn chần chờ gì nữa. Ăn chứ. Thỏa mãn quá. Nhiều khi là chỉ có đợi tới Hải Phòng đi ăn món này luôn á. Thích đến mức đó luôn á. Nó cảm thấy rất là đậm đà và mình lại còn được ăn đầy đủ cái gọi là những cái con hải sản trong chỉ một cái bát như này. Mà cái con bề bề ngon quá, nó dai dai. Nó ngọt ngọt nữa. Thì rất là ngọt. Mọi người nhớ là tới Hải Phòng là phải ăn món này liền nha. Chứ anh Vinh đi á, bạn anh Vinh dẫn tới đây chứ làm sao anh Vinh biết được. Rồi một số món thì các bạn khán giả ở Hải Phòng của anh Vinh chỉ ăn thổ địa. Cái miếng chả cá nó mỏng mỏng nhưng mà ăn nó lại rất là ngậy. Tức là nếu mà miếng chả cá mà dày hơn mình ăn nó bị ngán. Mà ở đây làm rất là vừa phải thôi. Thường nè, quán này á, lúc trước anh Vinh đi diễn xong á, tầm 11, 12 giờ đêm vẫn còn. Anh Vinh ăn hát xong là đi ra đây ăn. Ở đây bán muộn về luôn nhá. Mình nói về bánh đa xíu đi. Bánh đa này, cái sợi này á, theo anh Vinh nha, là anh Vinh nghĩ là nó giống cái sợi mì Quảng ở trong miền Trung. Nhưng mà không biết tại sao là ra tới Hải Phòng thì là mọi người gọi cái này là bánh đa. Bánh đa nhiều khi nó lại là cái bánh tráng như thế này cũng gọi là bánh đa. Ở ngoài Bắc với Nam thì khác nhau ở cái là cái này thì ở Bắc thì người ta gọi là bánh đa. Còn trong Nam thì là cái bánh đa nó lại là cái bánh tròn như này. Khác nhau. Nhưng mà lại đều là bánh đa. Tức là nó đều là cái chất liệu đấy, nhưng mà cái này là nó là sợi và mình ăn với nước hoặc là trộn. Tức là cái bánh đa trong miền Nam thì là bánh tráng. Tiệm của mình là bán từ mấy giờ em hả? Em bán sáng từ 7 giờ đến 10 giờ, hoặc chiều đến 2 giờ, các bạn đến 12 giờ đêm ạ. Hàng gì? Là quán này ăn đêm được luôn. Mà giờ này đó là anh Vinh canh đi cái giờ này nè, ăn là nó không có quá đông. Chứ mà buổi sáng tới đây là không có chỗ ngồi. Không có chỗ ngồi. Nên các bạn ăn cái món này thì nhớ là mình ăn tầm 2 giờ trưa. Chọn giờ đến giờ nha. Ăn đó nha, mọi người nhớ. Chứ ăn cái giờ khác là không có chỗ ngồi. Món bánh đa cua thì ở Hải Phòng chắc là nhiều điểm bán lắm, tại món này là đặc sản Hải Phòng. Thì Vinh recommend mọi người quán này, tại Vinh ăn cũng nhiều chỗ thì Vinh thấy quán này là ngon nhất. Nhưng mà chắc là sẽ còn cái gì địa điểm là tùy theo cái khẩu vị của nhiều người, đúng không? Nhưng mà nếu mà các bạn biết món gì ngon thì nhớ comment cho Vinh biết. Điểm thứ hai mà tôi muốn giới thiệu cho mọi người đó là gà rán. Không biết là nó chiên như thế nào nhưng mà cái da nó rất là mỏng. Đúng. Sao có thể chiên mà cái da nó mỏng nhưng mà nó không bị tước lên thế nhỉ?
Tức là chiên nhưng mà cái da nó giòn thiệt giòn, mỏng mà không bị bể. Không bị bể nhưng mà không cảm giác bị dầu mỡ và nha. thịt bên trong cũng không có khô, tức là mình ăn nãy giờ cũng không có bị dầu mỡ. Cái cách làm gà rất là khéo. Cái đó là cái điều đặc biệt á. Gà là 160.000 một con. Mình luộc hay là mình chiên cũng vậy ha. Rồi gì đây nữa, miếng xào của mình là 75.000, rau xào su là 45.000. Còn mực thì sao anh? Riêng món chả mực thì 200.000, mắc hơn cả con gà. Sao lại mắc hơn vậy ta? Thì thường những cái chả mực khác mình ăn là không có cái miếng thịt mực ở bên trong miếng chả. Ở đây mình ăn là em thấy là mình ăn giống như là mình ăn cái con mực tươi ở bên trong luôn, mà được làm chả thành miếng. Thành ra anh nghĩ là cái cách làm với lại cái chất lượng của mực á, thành ra cái giá thành nó cao, mà cái món này là món đặc trưng của. Em cũng ăn em cảm thấy là như kiểu là em cắn vào là em thấy cái miếng mực luôn ấy. Đúng rồi. Chứ không phải là nó bị giã kiểu nát ra đâu. Các bạn thân mến, lựa chọn của Vinh khi ở tại thành phố Hải Phòng, thành phố Hoa Phượng Đỏ lần này là khách sạn Manoa de Arc ở số 64 đường Điện Biên Phủ. Mọi người vào trong xem khách sạn đẹp như thế nào nha. Follow Vinh nè. Để mà có sức ăn sập Hải Phòng lần này thì Vinh nghĩ cái chỗ ở mà Vinh chọn nó cũng phải thật là thoải mái và đầy đủ tiện nghi, và đặc biệt là cái vị trí của khách sạn này nằm ngay trung tâm. Vinh rất là thuận tiện để mà đi những cái chỗ mà Vinh cần đi. Đây là nước trà thảo mộc đặc biệt. Cảm giác refresh lại được, tại vì ở ngoài trời nóng á, bước vào trong này không gian nó mát, và còn nước lạnh để mà mình giải khát nữa. Bây giờ Vinh đang tiến về khu vực lounge. Không gian lounge này mang tên là Gentleman Lounge nha, rất là quý ông. Vinh thì không biết sao nữa, mỗi lần mà Vinh vào những cái thiết kế gì để Vinh luôn luôn thích. Nếu như mọi người để ý thì sẽ thấy là Vinh thích vừa cổ điển mà cũng vừa hiện đại, nó có cái sự pha trộn lại với nhau. Đây các món nước ở đây thì từ 55.000 tới 75.000. Mình thấy giá là khá tốt nha. Và ngoài ra thì còn có cái phần afternoon tea 200.000 một người từ lúc 2 giờ tới 5 giờ chiều, cộng với một cái số đồ ăn và bánh ngọt. Mình có thể đi cùng bạn bè tới đây để mà ngồi thưởng thức những món nước ngon và ăn bánh trà chiều nữa. Mình đang tiến về phía này là khu vực nhà hàng. Không gian này để ăn sáng và ăn buffet buổi tối nữa. Ở đây nha, mọi người đi xem cái không gian phía bên ngoài, khu vực hồ bơi. Vinh lại thấy rất là đặc biệt, bởi vì ngay tại trung tâm thành phố Hải Phòng mà Vinh thấy một cái khách sạn cũng như là cái hồ bơi thiết kế như thế này, rất là giống cái phong cách mà Vinh đi Maroc. Không biết các bạn đã còn nhớ những cái tập mà Vinh đi Maroc không? Đó thì ở đây những cái màu sắc và những cái loại cây chọn nè, rồi cây hoa giấy nữa, rất là giống với kiểu châu Phi nhưng mà cũng hơi lai châu Âu một chút. Bởi vì mọi người biết là vùng Maroc đó là sự giao thoa văn hóa giữa châu Phi và châu Âu, cho nên là mình cũng có thể cảm nhận được cái không khí đó và ngay tại đây luôn. Mình thấy rất là giống. Hồ bơi này thì mình sẽ sử dụng từ 6 giờ sáng cho tới 10 giờ đêm nha các bạn. Ôi nhìn thích quá à. Buổi chiều mà bên đó nghe đã đó, mình ngồi uống cocktail rồi xong rồi bơi, quá đã luôn. Okay. Bây giờ mình sẽ đi xem phòng ngủ nha. Mọi người vào xem căn family nha. Phòng này thì ở được 3 người và là căn phòng mà Vinh thích nhất ở trong khách sạn. Phòng này giá 5,3 triệu, nhưng mà mùa này khuyến mãi thì mọi người sẽ được discount 40%, cho nên các bạn tranh thủ đi chơi Hải Phòng trong mùa này nha. Và phía bên này mình có thêm 2 giường nữa. Mình rất là thích cái phong cách này, đặc biệt là cái màu trắng rồi xong rồi gỗ và cái màu xanh mát này rất là dễ chịu. Như vậy là mọi người đã biết được cái căn bự nhất ở trong khách sạn Manoa de Arc, là căn family này nha. Tiếp theo thì các bạn sẽ đi thăm phòng của Vinh. Căn phòng này tên là phòng suite thôi. Mọi người đang ở khu vực phòng khách. Căn phòng suite này thì bên book có giá khuyến mãi rất là tốt. Bình thường thì tầm 3 triệu hơn, nhưng mà đang trong mùa dịch thì Vinh chỉ book phòng này được 2,1 triệu thôi, rất là tốt. Mọi người thấy cái không gian phòng rất là to. Và ở đây thì còn cái view cửa sổ mình nhìn xuống đường luôn, ngay mặt tiền đường, từ bên này qua bên này. So với căn phòng family thì Vinh nghĩ là thiết kế cũng khác nhau một chút thôi. Bên phòng family thì mình không có cái phòng khách. Riêng cái phòng suite này của Vinh thì một giường ngủ bên này, mình ở được 2 người và có cái phòng khách riêng biệt bên kia. Tủ quần áo cũng rất là to và toilet nằm ở phía này nha.
Khách sạn này cũng rất là lâu đời rồi, từ năm 1940 mấy là đã có cái địa điểm ở đây rồi. Nhưng mà sau nhiều lần mình renovation, mình cải tạo lại thì khách sạn bây giờ đã có một cái diện mạo mới mà Vinh nghĩ là rất là trendy, cái kiểu nó cũng bắt kịp được với xu hướng, và cái thiết kế của nó cũng gần như là một cái mà mọi người rất là yêu thích ngay tại thời điểm hiện tại. Đặc biệt là cái dịch vụ ở đây rất là tốt luôn. Như vậy là mọi người đã tham khảo được hai loại phòng ở khách sạn Mona de Art rồi ha. Phòng của Vinh thì là phòng suite, mà có một cái loại phòng rẻ nhất. Nếu các bạn muốn nghỉ tại đây thì tầm 2,5 triệu, nhưng mà trong mùa dịch thì giảm giá còn 1,1 triệu nè nha. Mọi người lưu ý để mà đi trong cái mùa khuyến mãi này. Căn phòng giá thấp nhất thì nhỏ hơn, chỉ có một gian phòng thôi, không có phòng khách rộng như thế này, căn bản. Nhưng mà để mà đã trải nghiệm được một cái khách sạn đẹp như thế này và ngay trung tâm thì mình nghĩ là các bạn lưu ý nha. Anh Vinh, bây giờ mình mà xuống Hải Phòng là nhất định là phải đi ăn bánh mì que. Cái này là một đặc sản rất là nổi tiếng. Nó rất là đơn giản, là chỉ có bánh mì và ở trong là có pate, và mình có thể thêm một ít sốt cay. Đấy, chỉ đơn giản thôi, khác hẳn với cả bánh mì ở trong Nam là mọi người sẽ ăn rất là nhiều thứ, rất là nhiều nhân. Nhưng mà một cái giá của một bánh mì nó rất là rẻ, chỉ có 2,5 ngàn một chiếc thôi, cho nên là ăn được rất là nhiều. Và đây là một cái món kiểu chắc là các bạn học sinh hay là những cái người mà cần ăn nhanh ấy thì là sẽ rất là thích cái món này. Liz là rất thích món này. Anh Vinh thì anh thấy sao? Mà mọi người cẩn thận nha, tại vì chính vì nó nhỏ, nhưng mà anh Vinh nghĩ là anh Vinh ăn một lần có thể 5 cái, 7 cái á, không ngừng lại được. Pate bên trong thì nó cứ kiểu như ít thôi, không có nhiều. Mà bánh mì thì nó là giòn. Cái ổ bánh mì mọi người thấy nhìn rất là hài hước luôn á. Tại vì anh Vinh tưởng tượng ổ bánh mì Việt Nam lúc nào nó cũng to vậy, bên trong là thịt, rau, rồi pate, các thể loại đầy đủ. Ở đây đơn giản chỉ có pate thôi và ớt cay, cho nên gọi là bánh mì pate cay. Đơn giản như đúng tên gọi luôn. Nhưng mà ăn rất là hay. Ăn thì nó cũng kiểu ăn không ngưng được á. Đúng không? Đơn giản nhưng mà ăn rất là cuốn. Cái này mình có thể ăn được rất nhiều. Ngày xưa là em toàn ăn 5-7 cái chuyện bình thường. Nãy giờ em cũng ăn thấy 3 cái rồi đó, 4 cái. Em mới ăn cái thứ hai thôi. Mình ăn, ví dụ mình ăn 10 chiếc đi, mới có 25 ngàn, quá rẻ luôn. Rẻ lắm luôn em mà. Luôn á. Vừa no mà vừa rẻ nữa, nên là cái món này là rất là được. Các bạn trẻ thích nha. Nhưng mà mọi người biết sao không, cái sốt này nè là cũng rất là đặc trưng của miền Bắc luôn. Cái sốt cay kiểu này là ở trong Nam anh không thấy ăn kiểu này. Chỉ có miền Bắc mới ăn cái kiểu này thôi. Đấy, muốn ăn kiểu này là phải ra ngoài Bắc. Ok. Hà Nội có này không em? Hay là chỉ Hải Phòng? Có hả? Nếu ở ngoài Bắc thì mọi người sẽ ăn cái kiểu sốt như thế này ở trong mọi món ăn luôn. Vinh nhớ có một đợt á, trong Sài Gòn rộ lên món này. Nhưng mà nó dài thế này. Đúng. Cây dài thế này. Tại vì ở trong Nam thì là thích cái ăn nó phải bự bự một chút, cho nên là mọi người cũng biến tấu nó đi để cho nó dài và to đủ để mọi người muốn ăn đấy. Ok. Ở ngoài này là nó một là nó như này, còn không là nó còn nhỏ hơn đây. Nó không có cái loại nó nhỏ hơn nữa. Là ăn nó nhỏ xíu xíu à, cắn 2 miếng là hết. Dễ thương. Lý anh nghĩ là cái pate cũng phải rất là đặc trưng đó. Tại vì anh Vinh thì thật sự không có phân biệt được cái pate. Chỉ biết là Hải Phòng thì nổi tiếng về pate. Anh thì không phải là một người quá mê pate, cho nên là bây giờ nói anh nhận định cho khác với những cái chỗ khác, anh không biết nói sao. Em thấy làm sao? Em thì cảm thấy là cái vị pate nó kiểu nó hơi ngậy béo béo ấy. Mà tức là nó cũng không phải là quá đậm. Nó ăn nó vừa vừa, nhạt nhạt. Tại vì thật ra ở ngoài Bắc thì là khẩu vị là nó hơi nhạt. Nó hơi nhạt so với miền Nam, cho nên là kiểu ăn nhạt thì ăn được nhiều ấy. Đó, chứ còn ví dụ như là mình ăn đậm thì mình ăn 1-2 cái là mình đã hơi bị ngấy rồi, cho nên là nhân họ làm rất là vừa. Trong miền Nam là anh thấy là đậm hơn rõ ràng. Đúng. Thế cho nên tại sao mà em thích ăn, tại vì em thích ăn nhạt, cho nên là em rất là thích ăn mấy cái kiểu như thế này. Và pate của nó thì là nó ít, nhưng mà nó cảm giác là kiểu mình ăn xong mình muốn ăn thêm cái nữa, xong mình lại muốn ăn thêm cái nữa, kiểu vậy. Anh Vinh cảm giác món này là món ăn chơi á, đúng không? Mình chứ không phải vào bữa chính được. Như là phong cách của anh Vinh thì chắc là cái món này đúng là chỉ để ăn chơi thôi. Còn có nhiều người là người ta ăn chính món này. Ví dụ kiểu học sinh này,
đi học buổi sáng hay như nào đấy, học sinh ăn này rất là nhiều. Đứng gặm thật nhanh xong rồi vào lớp là đi học, nó ăn rất nhanh tại vì nó nhỏ, chỉ cần nhầm một cái là xong. Ủa sao món này viết review cặn kẽ mà hay tường tình quá vậy ta? Tại vì đây cũng là một món ăn tuổi thơ. Lúc mà hồi em đi học là em cũng ví dụ là em đang cần phải đi nhanh, ăn nhanh thì em sẽ ra mua một vài cái bánh mì pate này, tại vì ăn nó rất là nhanh gọn nhẹ đó mà lại ngon. Ok. Liz ơi, nhiệm vụ của mình bây giờ là truy tìm món giá bể xào. Trời, một bây giờ món mình đặc vô sản ở Hải Phòng. Mình vô một cái chợ bự như này, sao mình truy tìm được nó? Mình phải đi tìm thôi, mình cũng đi khám phá đây. Mình hỏi mọi người xem là... Đây nè, là món giá bể xào. Lạ quá. Lần đầu tiên ăn. Ăn như nào anh? Cứ thế ăn thôi hả? Cái này là cái đuôi của nó. Còn này là cái đầu. Nó sật vậy hả? Lạ miệng không? Lạ. Lạ nhưng mà khá là ngon. Ngon hả? Em thấy hay mà. Nó có cái độ dai, sực. Sao em ăn cái đuôi của nó cứ cảm giác như là ăn một cái loại rau, loại rau. Chứ không phải là ăn một cái con vật gì đấy. Mà con này thì mọi người nói là một số người ăn không được hả chị? Cái này nếu mà ai dị ứng. Dễ bị dị ứng hải sản chắc không ăn được con này. Này là dị ứng hải sản. Mà con này là mình lấy từ vùng nào? Mình cái này ở miền trong chuyển ra, ở đây cũng có nhưng ít. Phải từ miền trong luôn. Cái này là anh Vinh biết là ở vùng miền Tây Việt Nam mình có cái con này, Cà Mau vậy. Lần đầu tiên em biết là có sự tồn tại của con này luôn hả? Mà riêng tại Hải Phòng thì lại chế biến con này nhiều. Đúng không? Từ miền Nam chuyển ra hoặc là lấy từ Quảng Ninh. Cái đuôi của nó nè, chẳng khác nào một phần rau hết đó. Một phần này là bao nhiêu chị? 20.000. Trong này gia vị là chị xào với cái gì ạ? Có thể cho em biết không ạ? Bột với riềng với nghệ. Dạ. Ra Hải Phòng ăn món bánh khọt miền Nam. Lại là một phiên bản khác nữa. Cái này có ruốc, hành phi. Mình đang thử. Bánh khọt. Dai hơn. Kiểu khác đúng không? Vị kiểu miền Bắc hơn. Ngon quá em ơi, thử không? Vẫn ăn mê ăn con đó. Tại nên anh Vinh không thấy ở đâu làm món này hết. Đúng không? Đúng không? Mình ở trong Sài Gòn mình ăn rất là nhiều loại khác nhau, nhà hàng, quán kiểu gì cũng có, nhưng mà riêng con này Sài Gòn cũng không có. Nhưng mà chưa bao giờ nghe, em cũng chưa bao giờ nghe về cái tên con này luôn ấy. Chứ chưa nói gì đến ăn, mà hôm nay vừa được biết mà vừa được ăn nữa. Nhưng mà nếu mà ăn con này em so sánh với lại các loại nghêu ốc thì em thấy không? Rõ ràng là nó ít thịt hơn nhưng mà thịt nó rất là ngọt. Đúng rồi. Đó. Mình cảm giác như là tưởng là ở trong không có gì mấy. Tại vì là nó dẹp lép như này. Nhưng mà thật ra là cái vỏ của nó mỏng đến nỗi mà ở trong nó vẫn nhét được một cái con ở trong đấy. Mình ăn mình nhàn được nó như kiểu là mình vừa mới đi khêu con ốc. Nhưng mà ăn khá là thú vị. Bây giờ mình sẽ thử món bánh bột lọc ở Hải Phòng. Có vẻ khác trong miền Nam nhiều nha. Tại vì bánh ở đây làm cái phần nó to hơn. Ok nha. Khá ngon. Em một người rất ít ăn bánh bột lọc á, hôm nay ăn không? Bánh bột lọc ở trong miền Nam á là ăn con tôm và một miếng thịt thôi. Còn đây là thịt mình bằm. Tôm thì tôm không có vỏ nữa. Nhưng mà ăn xong thì rất là mịn. Ăn thử bánh bèo. Bánh bèo hả? Cái này chấm gì? Bánh bèo này là theo Vinh nha. Vinh nghĩ là trong miền Nam gọi là bánh giò. Đây là bánh bèo Hải Phòng. Em cũng tưởng cái này gọi là bánh giò. Mà bánh bèo trong miền Nam thì em ăn theo chén. Cái này họ làm đổ vào lá chuối nha. Khá lạ. Em vẫn quyết định là nó giống bánh giò. Nó giống mà nó đặc bột hơn. Đặc bột hơn, bánh giò thì bột. Nó là một cái phiên bản. Không phải bản là bánh bèo được, cái này là bánh giò. Một phiên bản khác bánh giò. Cho nên mọi người đi ra ngoài Hải Phòng thì theo Vinh nha, đi Vinh ăn cái món bánh bèo ở chợ thì nó giống bánh giò. Còn không biết những nơi khác như thế nào. Hay là ở Hải Phòng này là bánh cứ là bánh bèo là bánh này. Bánh giò thì nó lại khác.
Trong thời gian trong chương trình thì rất là có giới hạn, thì mình giới thiệu 5-6 món thôi, chứ mà nếu mà để ăn hết Hải Phòng là bên nghĩ là còn nhiều lắm. Bởi vì bữa trước nghiên cứu thì ra đâu được tới 20 món. Thôi để từ từ giới thiệu. Đây, buổi tối ngày hôm nay thì mình sẽ thay đổi không khí. Bởi vì mấy bữa nay anh Vinh là ngày nào cũng ăn trong quán, rồi đem các kiểu mâm rồi đồ ăn nhìn cũng ngán. Cho nên hôm nay mình đi ăn quán đi. Xong rồi là mình có thể kêu rất là nhiều loại khác nhau nha. Thì mình thử hết đúng tất rồi. cả đúng không? Nhưng mà kiểu món mỏng vậy nó sẽ vui hơn mình ăn nhà hàng, rồi cái kiểu mà giống như một mâm cơm á. Kiểu cảm giác gần gũi luôn. Vinh và Liz đang ở quán chị Quẩy, số 35 đường Rạch Tray, Hải Phòng. Anh Vinh thích nhất cái món miến trộn bề bề, và anh Vinh nói là tối nay là dẫn Liz đi ăn món này. Lại là lần đầu tiên đúng không? Chắc thế quá. Thế luôn hả? Đúng rồi, anh thấy là ở đâu có mà có cái bề bề này để mà mình ăn nhiều như ở Hải Phòng. Đúng rồi, tại vì là Hải Phòng là em thấy là hầu như là ăn bề bề rất là nhiều. Đấy, kiểu là nó là một cái món kiểu quốc dân cái kiểu vậy. Đấy, nhìn cái đĩa này nhìn thấy này, toàn là bề bề không? Miến trộn thập cẩm nha. Trong này có bề bề, rồi chả cá sợi, trứng cút, sò điệp, tôm khô. Thử đi em, thử vô. Ngon lắm mọi người ơi. Rồi sau đó trộn lên. Nếu mà em thêm nước chấm thì em cho thêm vào. Mà mọi người biết sao không? Vinh thấy đây là một cái bí kíp luôn á. Anh không biết tại sao là ở đây người ta tách cả cái vỏ ra, một nguyên một con, cái phần thịt nó còn như thế này, tròn đẹp luôn. Chứ bình thường mình ăn mình tách cái con đó ra thì nó sẽ nó cứ tét ra đúng không? Ngon nhau. Ngon. Thích không? Thích. Được đấy, thật đấy. Ngon thật. Miếng rất là dễ ăn, mềm mà dai. Cái miếng nó không có bị bột ha, nó là mềm dẻo chứ không phải dai, dẻo. Đúng rồi. Ở đây thì còn rất là nhiều món. Để mình đọc qua cho mọi người nghe nha. Vừa vô trang đầu tiên là bề bề rang me, xào xả ớt, chiên giòn, chiên tỏi, bề bề trần, rau giá. Anh Vinh kêu thử 5 món luôn rồi. Bún bề bề, bánh đa đỏ bề bề, cháo bề bề, miếng nước, miếng trộn. Giá thì 30 tới 50 ngàn. Em thấy rẻ mà. Rẻ ha. Rẻ. Phần miếng trộn của mình là 50 tới 100 ngàn. Mà rất là nhiều bề bề. Với cả còn thêm những cái con khác rất là nhiều. Ngoài ra thì còn có các loại hải sản, ngao sò. Mà giá cũng ok, giá mình chỉ từ 30, 50, 100. Nói chung là giá nó rất là ok, phải chăng. Mắc nhất là anh Vinh thấy 200 tới 300. Trứng non, cây gà. Có nhiều loại lắm đúng không? Nhìn menu. Chết rồi. Hấp dẫn quá. Chủ đề bề bề xin được tiếp tục với bề bề chiên bơ tỏi. Ngon luôn. Cái cắt Tốt sắc. Còn này anh nghĩ là rang me. Em thích là rang me. Em thích ăn mấy cái gì mà me lắm. Ai thích ăn chua ngọt thì sẽ thích xào me, rang me. Ngon xỉu. Anh Vinh bình thường mà ăn con bề bề này, mình mà tự ăn là mình bóc rất là vất vả, mình mới ăn được một con. Vậy đó. Còn đây là người ta bóc sẵn cho mình bao nhiêu con, mình chỉ việc là ăn thôi, không cần phải bóc biết gì hết, là cái cảm sướng thấy là cái đó. Cảm thấy rất là sung sướng. Ăn mà không cần phải nghĩ chuyện bóc rồi bẩn tay bẩn chân, sướng. Có bóc bằng chân. Bẩn tay bẩn chân. Ăn no nê rồi, bây giờ anh Vinh muốn nghe giọng Hải Phòng, cho nên là mời anh chị chủ quán ra. Dễ thương lắm luôn. Anh Khánh đây là hôm qua anh Vinh tới đây ăn trước rồi, cho nên là anh lấy kinh nghiệm trước, thì là vừa tới là anh hát tặng anh bài Miền Cát Trắng của anh đó em. Ôi, dễ thương vậy. Anh Khánh bán bao nhiêu năm rồi? Ở đây bao nhiêu năm? Em bán ở Hải Phòng này cũng được khoảng tầm 6-7 năm rồi. 6-7 năm. 6-7 năm, nhưng mà cái bí quyết của mình sao mà bán ngon dữ vậy? Chứ Vinh ăn là Vinh người Sài Gòn, và qua đây Vinh thích cái món bề bề quá luôn. Có thể là nếu mà nói đến khẩu vị quán ăn thì nó không phải là những cái gì đặc sắc hay là theo quy chuẩn lắm, tại vì thật ra mặt bằng chung quán mình là quán bình dân. Đúng. Thế nhưng mà chỉ có cái là nó là khẩu vị của chủ quán là ăn đồ là hơi khó tính.
hơi kỹ tính. Thứ nhất là cả về mùi và về vị, vì vậy cho nên là khi những cái đồ ở trong quán nấu ra là nó cũng theo cái người khẩu vị của người chủ quán anh ạ. Tức là em công nhận là chủ quán là khẩu vị rất là tốt luôn đấy. Tại vì là làm món nào cũng rất là ngon. Để mình phỏng vấn anh chàng này xong không nhất định phải lôi bà xã vô đây ngồi nói. Dễ thương quá rồi, trời ơi, vợ chồng quá dễ thương luôn đấy. Tức là anh là kiểu cứ bẽn lén Đi đâu có vợ theo. Thật ra là phải chia sẻ với mọi người là hôm nay mà lên hình và cái tự tin đấy nó cũng là phụ thuộc rất nhiều vào sự idol anh Vinh bao năm nay, thật sự luôn. Vì chia sẻ với mọi người là bây giờ thế hệ 8X, thời đại 4.0 rồi, nhưng mà anh chàng này là tất cả mọi thứ về công nghệ là đều mù tịt tít tăm luôn. Anh ta còn kém đến mức độ đấy, có nghĩa là không có nhu cầu du nhập và vẫn yêu mãi cái anh Quang Vinh miền cát trắng của mình thôi. Tại vì ngày đấy là tuổi trẻ đấy, cái lúc mà tuổi trẻ mà dỗi nhất để có thể đam mê giống như các bạn trẻ bây giờ đấy, thì là chỉ biết nghe nhạc anh Quang Vinh và hát nhạc anh Quang Vinh. Cái đấy phải chia sẻ thật, chứ còn đâu mọi người thật sự là vì quán mình cũng không gian nó cũng khá rộng, cho nên là giới nghệ sĩ khi mọi người qua Hải Phòng biểu diễn là mọi người cũng hay ghé ủng hộ. Thế nhưng mà có nghĩa là vì anh ta không phải là người biết xã giao ấy, cho nên với những ca sĩ khác này kiểu như là anh ta rụt rè lắm, anh ta đứng nhìn ngó từ rất xa thì không bao giờ anh ta sấn vào. Thế mà thật sự là gặp anh Vinh, thật sự em ngạc nhiên luôn ấy. Làm sao mà dám sấn vào tận nơi trò chuyện xong lại còn hát được. Ôi dồi ôi, lấy hết dũng cảm đúng rồi. Đấy thật sự đấy là cái tình cảm thật anh Vinh, em chia sẻ thật. Chứ còn đâu cũng nhiều ca sĩ đến, các bạn đến ủng hộ qua lại cũng đấy. Thế nhưng mà anh ta không chưa bao giờ thấy anh ta có thể thể hiện như thế rồi anh là đặc biệt luôn đấy. Chung là mình có dịp quay trở lại miền Bắc thì cũng cảm ơn mọi người, tại vì khán giả miền Bắc thì thương anh Vinh lắm. Đặc biệt là vùng Hải Phòng này mình không có phân biệt là vùng miền nào, nhưng mà đang ở Hải Phòng thì được anh chị chia sẻ thì cảm ơn anh chị rất là nhiều. Đồ ăn là ngon thiệt sự, cho nên là mình phải lôi anh chị ra để phỏng vấn để cho mọi người biết đồ ăn. Nhất là Vinh đi, những cái người mà du lịch đó, thì là đi tới nơi là thích ăn đặc sản nhất và ăn cái gì đặc biệt nhất ở đó. Đấy, thì là đây là một quán là thứ nhất đồ ăn rất là ngon và hai anh chị chủ quán thì lại cực kỳ dễ thương, cho nên là đây là một cái địa điểm rất là nên tới nha mọi người. Đợt sau em tới em đi diễn này nọ là em em chắc chắn em phải quay lại luôn đấy, tại vì đồ ăn quá là ngon luôn. Ok, thích lắm. Cảm ơn anh chị nha. Cảm ơn anh chị. Ủa em mình nói mình đi về mà sao em đòi ăn dừa nữa? Thôi giờ mình lỡ rồi, mình tạt qua mình ăn nhẹ cái, trước khi mình về cho mình ngủ ngon luôn. Cho em 2 giờ dầm mang về ạ? Dừa dầm hiền béo. Em ơi, ngon. Ngon đúng không? Trời ơi, đã bảo tạt vô này làm phát à? Có em đi chung cho nên là anh có động lực để ăn thêm á. Món này thật ra là cũng không phải là quá cầu kỳ, chỉ là dừa với lại sữa thôi, nhưng mà ăn vào nó béo ngậy à. Với cả nó có chân trâu nữa. Phải khen một lần nữa là ngon xỉu. Ăn nó không bị ngọt quá đúng không? Nhưng mà nó có cái phần mà dừa non và cả cái phần dừa mà dày cơm dày á. Cả hai lại luôn, anh thích cái dừa non quá. Bây giờ non ăn như thạch ấy. Đặc biệt quá. Ủa bao nhiêu phần? Chưa trả tiền luôn. Trả tiền chưa? Chưa. Bao tiền một phần rồi chị? 50.000 rồi. Ăn ngon không anh? Ngon quá à. Ngon. Em ơi, cái này đặc sản ở đây làm chứ anh không thấy ở đâu có hết. Đúng rồi. Nhà em là người đi ra đầu tiên nhá. Thật luôn. Xong rồi mọi người mới copy lại đúng không? Nhưng mà ngon, rất là ngon. Anh thấy không? Em mà không rủ anh vào là anh phí mất một món ngon. Sao anh ăn hết rồi em còn nguyên vậy? Em phải ăn từ từ. Tại anh chuẩn bị ăn qua ly thứ 2 nữa. Không gian quán đây thì khá bình dị. Mọi người có thể ngồi chung với bạn bè, hoặc là mình giống như hai anh em đang đứng thoải mái ăn thôi. Hoặc là mang đi ăn cũng được, rất là ngon. Như vậy là mọi người đã có được một số kinh nghiệm bỏ túi khi đi du lịch tới Hải Phòng. Mình có là rất là nhiều món ngon rồi ha. Là ăn từ sáng đến tối nha. Ok. Ăn không biết mệt mỏi. Sau một ngày mình ăn sập Hải Phòng, ăn muốn no. bây giờ mình lại ăn tiếp. Thật ra đây là một cái khám phá của anh Vinh. Tại vì anh Vinh ở khách sạn này xong anh Vinh thấy mọi người á là vào nhà hàng xong rồi ăn uống, anh thấy sơm tụ anh đi vào xem thì anh tính uống cocktail thôi. Buổi tối mình ở đây mình cũng biết làm gì, ở ngoài trời thì cũng hơi nóng, gian nắng cả ngày vậy. Buổi tối anh Vinh uống ở trong khách sạn và trải nghiệm thì thiệt ra
là có rất nhiều những cái thứ hay ho như thế này. Em cũng không nghĩ là có nhiều thứ hay ho để cho mình có thể tận hưởng ở trong khách sạn như này đấy. Cho nên là ngày hôm nay mình ăn đầy đủ ngoài đường rồi thì giờ là cho Liz trở lại phong cách hoàng gia. Đúng em không? Hoàng gia trở lại. Hoàng gia trở lại. Đây mình đang ở trong Gentleman Lounge nha. Sau này mình có khô khết này, có các loại cheese nè. Mặc dù mình đã ăn rất nhiều rồi nhưng mà mình nhìn mình vẫn cảm thấy xốn sang. Rồi là những cái món này là mình ăn xong rồi mình uống cocktail, là uống rượu chút xíu là đi ngủ là ngon lành đó. Nhưng mà Liz thì sao? Liz hôm nay là Liz đi một vòng ăn ở Hải Phòng thì cái điều gì để lại cho em ấn tượng? Hay là em có góp nhặt được những cái bí kíp hay là những cái kinh nghiệm gì không? Sau khi mà đi cả một ngày ở Hải Phòng và ăn hết tất cả các đồ ăn ở Hải Phòng rồi thì em cảm thấy là quá nhiều thứ mà nó thú vị và nó lần đầu tiên với mình. Mình cũng không nghĩ là mình có thể ăn được nhiều đồ ăn ngon đến như vậy ở Hải Phòng, và có nhiều thứ mà mình không hề biết là nó có tồn tại và nó ngon đến như thế. Và đây đều là những cái mà anh Vinh đã giúp em có được. Mà anh Vinh thì thật là nhìn em ăn thấy ngon miệng á, anh Vinh vui. Dạ, anh Vinh thích cái cảm giác như mình dẫn người ta đi ăn mà người ta khen cái món đó. Em cực kỳ thích những cái thứ mà nó xinh đẹp đẹp đẽ như này. Ok. Không biết sao mà mọi người biết anh Vinh thích vị cay nữa. Anh Vinh uống cocktail thích vị cay lắm. Này chắc anh giống uống món đậu Thái. Không mà em mua cái của em thì ngon lắm anh ơi. Cái của anh sao ta? Vị sao? Chua chua ngọt ngọt. Của em cay. cũng chua chua ngọt ngọt. Và đặc biệt là cái mà ớt với đại tiêu là anh Vinh thích. Tại vì anh Vinh rất là thích cay. Ớt anh Vinh mà trái ớt anh Vinh còn ăn không rồi. Đi của em thì nó cũng kiểu chua chua ngọt ngọt nhưng mà nó có một cái vị lạ lắm. Em cũng không biết tả sao nữa nhưng mà nói chung là nó uống cảm thấy rất là hay ho. Uống lại phát nữa. Tức là cái vị gì? Chua chua ngọt ngọt mà nó chua là chua của chanh hay là chua bạc? Em cũng không biết nữa. Cocktail ở đây là từ 150.000 cho tới 300.000, dao động trong khoảng đó. Mình có cái cold cut này 550 ha, cheese là 500 và gan ngỗng thì anh Vinh quên giá rồi đó, nhưng mình đại loại là anh Vinh thấy giá cũng ổn. Mà bày trí rất là đẹp. Đặc biệt là trong cái không gian như thế này anh thấy là để nha, và rất là thích Hải Phòng nha. Mình ăn uống ngoài đường cũng vui, vào trong cái không khí sang trọng cũng vui luôn. Đẹp nữa. Em là em thích những cái mà đẹp sang trọng như này. Hợp với em. Hợp Hiểu với em. em. Nói tóm lại là mọi người nếu mà đi Hải Phòng thì mình nghĩ là đầu tiên là mình cảnh thì cũng thật sự không có nhiều, đúng không? Tại vì thành phố lớn, thành phố về kinh tế, về làm ăn buôn bán thì cảnh trí tự nhiên thì không có nhiều lắm. Trừ khi mình đi ra biển là cách Hải Phòng cũng xa. Thì cho nên là cái ý mà Vinh muốn làm đó là hai anh em đi ăn, tại vì quá nhiều đồ ăn ngon. Cái đặc sắc của Hải Phòng em nghĩ là không phải là cảnh vật hay gì mà là nó là con người này, đồ ăn này, con người nữa. Cái cách mà mọi người giao tiếp này, cách mọi người bán hàng, rồi là cái hương vị đồ ăn ở đây là nó khác hẳn. Hay ha. Đấy, nó làm cho mình cảm thấy đặc trưng. Đúng rồi. Rất là thích. Đồ ăn thì ngon nữa chứ, ăn gì cũng được. Đi ra đâu tạt đại đâu ăn cũng thấy ngon nữa. Ok. Chắc là lần sau mình sẽ phải quay lại đây nhiều lần hơn nữa để được ăn. Và ăn thì không mắc. Ăn thì rất là rẻ. Anh em mình ăn một buổi tầm vài chục, 100-200 Có những thứ mà em quá bất ngờ bởi vì nó quá rẻ so với cái trí tưởng tượng của em ấy. Cho nên là mình có thể ăn, tức là ăn tẹt ga mà với một cái số tiền nhỏ mình có thể ăn hết cả cái Hải Phòng. Và kể cả mình ở khách sạn anh mình thấy tốt như thế này, và giá cũng ổn, tại vì cái giá đó sao mình chia ra đi hai người thì là cái phần đó mình cũng share ra rồi, đúng không? Mà với cái giá đấy để mình được hưởng những cái thứ xinh đẹp và ngon miệng như thế này thì em thấy là xứng đáng. Vô nữa không? Vô. Cảm ơn Liz rất là nhiều đã đi cùng với anh Vinh ăn sập Hải Phòng đợt này. Cái này là phải là Liz cảm ơn anh Vinh vì đã cho Liz rất là nhiều những cái trải nghiệm rất là hay ở tại Hải Phòng, mà đây là những cái mà Liz chưa từng được trải nghiệm qua. Đây là phải cảm ơn anh Vinh. Thank you. Chắc đã đến lúc tạm biệt mọi người rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hành trình của hai anh em ha. Mình hy vọng là sẽ được gặp lại mọi người ở hành trình tiếp theo. Hẹn gặp lại, bye bye.